Audio Jungle. Xin chào anh Vinh ạ. Dạ em là nhân viên bên bộ phận chăm sóc khách hàng của công ty cổ phần Happyco ạ. Thì được biết là anh Vinh đã sử dụng qua cái dòng sản phẩm máy hàng que mini của Bezo của hãng của công ty Happyco. Thì không biết là sau khi sử dụng máy hàng Bezo xong thì anh có cái cảm nhận gì để cho mọi người biết hiểu hơn về cái sản phẩm của bên em ạ? Chào các bạn, mình là Vinh, mình IT nhưng mà rất là đam mê về cơ khí. Lúc trước thì mình có mua mấy cái máy hàng chờ ở ngoài Nhật Bản, mình về hàng đồ trong gia đình mình đó. Thì một thời gian ngắn mà nó hay bị trục trặc lắm, nó không được chạy, nó hơi yếu. Rồi sau đó mình vô tình mình thấy trên YouTube có cái công ty Happyco nó bán cái máy hàng mini Bezo này, mình mua thử. Và xài trong vòng 2 tháng nay thì mình cảm thấy rất là ngọt, xài rất là mạnh. Máy hàng êm không anh? Êm. Nó hàng rất là êm. Bữa giờ nó có hay bị lặt vặt gì không anh? Hư hỏng lặt vặt? Trong 2 tháng nay thì chưa có vấn đề gì cả, xài rất là tốt. Xài tốt đúng không? Anh thì xài cho gia đình thôi. Đúng rồi, công việc xài vặt vặt trong gia đình. Đợt này mua thêm một con để hôm nay có thể qua từ ngoài Đắk Lắk vào mình mua tặng nó về quê Đắk Lắk nó xài. Dạ. Anh xài gì, cơ khí hay sao? Mua về Xài nó không xài là con nhà thôi, những công việc thì trong nhà. Dạ, ok rồi. Cảm ơn anh Vinh rất là nhiều nha vì đã giới thiệu công ty của em. Thì đó cũng điều công ty em nó rất là vinh dự. Thì chúc anh Vinh luôn thành công cuộc sống ạ. Vâng, cảm ơn anh Vinh.